Hello. Hello mấy cô bạn. Hello các bạn nha. Hello Thịnh Hoàng Trạch nha. Hello Hàn Kỳ. Hello Pizza. Xin chào. Bữa nay chúng ta học Blender. Học Blender. Ok nha. Cho biết nói. Nay siêu will không ngờ tôi vẫn chưa thoát khỏi cái giao diện quay quỹ này. Anh nhây. Kim ma pin nhá. What? Ít nhất nhầm người ghét khổ. Vui hơn. Con khỉ à, có con khỉ à. Có cái con khỉ. Ok, bữa nay chúng ta sập lênเลยnhá. Ok. This video is part of a Bây series giờ phải called chúng ta Get để Good cái gì? at Blender. They're designed as practical to improve your Blender skills. The format is I show you a model, you try and create it, and then I show you how I did it. So you're not just learning through watching, you're actually Có nghĩa practicing. là So let's have a go at this one. bây giờ mình nhìn cái hình. Mình thử với bạn trước. Xong rồi thầy sẽ dạy mình sau. Như vậy á. Nghĩa là mình nhìn hình nhá. Xong mình tự làm trước nha, để coi nhá. Để coi cái hình mẫu ra sao nhá. Ok. Pause the video and have a go at that. Okay, now many of you might Rồi have ok, một thought cái hình như thế of này. Một cái lưỡi rìu nhá. Lạc thì ngày cái điệp dây. Hắn kêu nhau. Gấp 36 lần. Nè, cứ từ từ thôi. Làm gì gấp đâu. Thì ta sẽ giỏi tiếng Anh. Nói chung cũng bình thường. Rồi chúng ta cùng coi anh máu nha. Một nấc nè, hai nấc nè. Cái này là 3 nấc. Ok, đầu tiên chúng ta sẽ làm 3 nấc kia. Edit mode. Rồi, từ từ đến siêu coi. Mình sẽ cho cái đầu này. Từ từ. Shit. Mẹ. Cái này đẹp xe nhiều luôn rồi. Ok. Rồi, giờ thì chú học bên rồi. Đúng thế. Rồi, hình như vậy này. Bây giờ đây có trịch nào đi. Hình như trục thi nhỉ. Áo à. Ok. Má giờ sẽ phải xin cái ý. Từ từ nhá, tháo option ra đi. Ok. Vậy. Rồi, ok.
Mày giống là vậy. Vậy là ốp là vậy không? Là quá. Đấy xì Đẹp thật chưa? Ok, đây mình thử làm nhé. Vào nè. Mình sẽ thu nhỏ lại. Mình sẽ thu nhỏ lại nha. Đó. Như thế này. Nhưng mà chưa ra. Nè, cái này nè, cái đuôi này nè. Pause the video and have a go at that. Ok. Cái phần này nó phải cong lên. Ok. Như xe làm ngộm hứa rồi. S.A. Ok. Rồi, sau đó là mình sẽ kéo cái này lên. Quên. Sẽ này mặc cái đôi xính. Ok. Cái này kéo cái này dài ra nè. Đi. Như thế này. Để khoai như đẹp một mặt à. Thế này. Ok, ngon nè. Giống chưa? Không cục đi ha. Này sẽ cho cái này nó mỏng lại. Này sẽ cho cái này mỏng lại nhá. Yes. Ok. Chắc tình hình mỏng thế là ok rồi. Rồi nhá. Bây giờ làm sao cho nó vỡ lên. Nè, cái này nè. Cái đường viền này nè. Làm sao ta? Để xí nữa nha. Mình kéo cái này lên được ta? Không được. Cái này thì sao? Nó không có nghiêng ta. Nó không có nghiêng. Từ từ để siêu nhớ lại coi. Đấy. Từ từ để siêu sẽ kéo cái này không? Rồi siêu biết rồi. Kéo cái này lên nè. Thêm cục dép nhá. Rồi. Quay lên siêu cho nó xứng cục dép. Dép. Mẹ tiếp ra sao? Còn như là cục X phải không? Mẹ, không phải luôn. Thôi mình coi video đi cho lẽ. Mẹ thì mơ cục. Scale that down a bit. Rồi, đúng Scale rồi. in the Y. In fact, you might mirror it in the Y. Mình ở đây mình cũng làm vậy. It's exactly the same either side, but I'll skip that. Tab into edit mode. Alt Z to go to X-ray mode, and you might have thought of moving these out. Rồi ok. Scaling them up. And you might have thought of perhaps extruding these out. Ok. Scaling them up and extruding out again and So you want this when we time get to this area here. Bởi vậy mà nè,
Từ từ nhá. Hồi nãy á, nếu mà siêu gặp ở một mặt nè, giống như nè, là nó chỉ pick bên mặt mày thôi. Nó không có pick bên mặt mày. Đó, cái mặt mày không có select. Vẫn thấy mày một có thể vàng mà như Disney cũng được. Đó, nó không có pick bên mặt mày. Thì giờ nếu mà siêu không làm một cái X-ray mode, đó là nó sẽ pick cả hai luôn. Đó. Ra là thế. Ok, vấn đề thì giải quyết. Mà em mới vô bài học thôi. Có một kỹ năng. You might have to extrude across maybe, and then move these ones upwards, scale them down a bit so they come around here. It's a little bit tricky and awkward, not impossible. Đúng rồi, nó khó. Bring it out like this. Nhưng mà không hiệu quả lắm nha. Z-axis, and we'll come up with something like. With that method, it works well, but there's actually a slightly quicker way. If I go into object mode and delete the shape, Mesh, say to add mesh and then plane, X90, so it's facing me, and I'll just move it across the sides. Mà để dựng đứng nó làm gì ta? Bỏ chứ. Shift K. Red. Nói chúng ta có một miếng đó nằm. Bây giờ làm sao cho nó đứng lên? RX90. A là rotate. X là quay theo trục X. 90 việc 90 độ. Quay qua đây à. Ok, được. It's facing me, and I'll just move. Về một bắp nha. Mesh and rotate nè. R là rotate. X là theo trục X. Như là xoay theo trục X. 90 độ. Đó. Cho nên từ nằm. Từ nó nằm. Chúng ta sẽ cho nó đứng. Như thế này. Em là Yuki nó. Đó, nó sẽ đứng như thế này. And I'll just move it across the side slightly. I can do a mirror in the Z-axis, so into edit mode, Control R to do loop cut. Here, and I can delete this face, and then into my modifiers, I can just start typing mirror to add that, and I want it in the Z-axis. Này, sẽ biết rồi. Chúng ta xem vào edit mode nha. Rồi, chúng ta tạo cái mất cắt. Tạo cái mất cắt ở giữa. Đó, mất cắt như thế này. Cắt từ giữa nha. Xong rồi xóa ra dưới luôn. Đó. Rồi á. Chúng ta sẽ mặc cái channel phản chiếu. Tức là chúng ta làm như trên này. Ở dưới nó sẽ vậy. Ở dưới nó sẽ làm như hệt vậy. Nên như tôi tìm cách làm cho nhanh nè. Nè, nó có hướng dẫn nè. Rồi, ok. Nó xóa cái dưới đây. Em hồi mình làm cái gì trên này. Là ở dưới nó sẽ như vậy. Modify. Into my modifiers. Modify. Geometry node. Rồi nha. Bây giờ gì thì chat về ok. Ok. Rồi để làm lại nha. Rồi. Add modifier. Mirror. Start typing mirror.
Đây, cái này phản chiếu nha. Mày chắc siêu còn không nhớ rồi. To add that, and I want Bạn tiếp tục Z. that's not going to Nào mấy người thấy mấy đi tục ở đây không? Bạn tiếp tục Z là phải tục này. Đó là cái tục Z về tục này nè. work because Okay. the local z-axis is a different direction. I've taken So I more. just need to go into Control object A. mode, Control A. Apply the rotation that I've made to this, and Rotation. then Cái này thì siêu cũng chưa hiểu đó. Control A nè. Rotation. Okay. you can see it pop there. That applies the rotation to this object, Rồi making nó it the sẽ same as the global axis cái here. phần dưới này nè. Nó sẽ mắc dưới cái phần trên. Mình sẽ làm cái dãy trên. Thì ở dưới nó sẽ như vậy. Có nghĩa là mình làm nửa cái trên thôi. For the mirror Cái nửa dưới nó sẽ làm cái gì vậy? the Z will work. Just turn clipping Nào on vậy? so it's stuck together. And then I can go into edit mode. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu vẽ Editing cái the hình nè. shape. And for this, you can find the knife tool down here. Dùng cục dao. Knife for. Đây, ok. Or you can press Okay. A for short, and you'll see that it comes up with a knife icon. It likes to start off on an edge, or even better, a vertex, and it kind of into gear, I'm on a fast lane, burning the feeling, city lights are playing hide and seek, hear me calling, no destination, go on kissing my cheeks, don't fight the urge, follow my lead, full throttle, make it double, blur the line in gold. Hello. Ok nha. Mày đã bị lắc xíu. Không biết sao nữa. Rồi chúng mình làm tiếp nhá. Bây giờ mình sẽ cắt thành cái điều. Ok. it snaps to them, as you can see here. It's not completely necessary. You can Rồi. just cut in the middle here like this by left clicking, and then finish the cut there and press Okay. Enter to complete. I'll undo that though. And I'll go back to the start at the Cắt edge như thế here, này. and left click Cắt each thành cái time, điều. coming out somewhere around here. 1, 2, 3, 4. In a moment, so I'll come around about to here. Ok. Down to here, roughly. Ok, ok, ok. Enter to complete. Như này. Như này. Như này. Đây thật nhỏ nhỏ nha. Mẹ lì vậy đó. Đấy nha. Bây giờ nó sẽ xem cái điều ơi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Cái này giống cái điều chưa ta?
Enter. My cuts. I can then select these faces and delete them. And Ok. press enter to complete my cuts. I can then select these Rồi, faces and delete them. mình sẽ edit cái mặt này. Đây là sẽ được bỏ cái này vô đi. Rồi mình sẽ chọn cái mặt này. Mặt này và bỏ nó đi nhá. Yeah. Oh, what the fuck? Sao mà đi xe đập sai cái đó? Hình như xe đập sai cái gì đó. Này tới về đảo đuổi đúng rồi. Wow. Một hai cái hiện gì? Gheo, gheo. Ê mà sao cái lưỡi nó sao cái lưỡi nó dày quá thế? Này nó cắt lại nha. Ok. Mình sẽ xóa nó đi nha. Ok. Lộn gàng hơn rồi đó. Mình sẽ cấy cái lưỡi đây nè xíu. Ok ngon. Là vậy cũng tiện học. Cho nên xíu mới học rồi vậy á. Đây cái này nó hơi không đều. Ok. Máy bộ này bóp nó spy mình kìa. Vãi rồi này bóp. Mấy con là thấy ghê không? Nó bây giờ mình đã xong cái mặt con nữa đó. Nhưng mà vấn đề á là nó là 2D thôi. Nó chưa có độ dày. Bây giờ mình sẽ tạo độ dày cho nó nhé. already, I have a very similar shape. I can go into vertex now and start editing the shape. Ok. Mình sẽ edit cái hình nhá. Cho nó tròn tí xíu. Thế này giùm em. Sao quá ớt. Cái này nó hơi vuông nhờ. Ok. Mình kết ra. Cái này nó hơi chưa được vuông lắm. Không, chưa được tròn lắm chứ. Đó, ok, sẽ thấy ok đó. Đấy, vẫn chưa ok. Rồi, ngon rồi. Cái này nhá. Rồi, ok, chúng ta có rồi. Cắt cái phần gốc. Right click will actually restart the knife. So I can come from here to here, right click, here to here, and then right click to restart, and here to here. I have got a triangle. Ok, mình sẽ cắt nhỏ nó ra. Theo từng khúc. Khúc này cắt. Rồi. Cắt cái này lên đây. Ra đây. Rồi còn cái này ra sao? Cái này phải cắt này tạo mai đây đúng không? Hello Bình nha. Một cái cắt ngang đi trơn nữa. Nó sẽ như thế này. Mai sẽ không biết sợ muốn rồi nữa. Đó, nó sẽ như thế này. Enter. Moment, and I'll press enter. I can sort out the triangle at the end fairly easily. You can see the end there isn't a complete point. I can just take this one. Control Shift B is to bevel a vertex, and you can see I'm splitting that into two. Control Shift B.
Để làm mềm cái cách nó sẽ như thế này ha. Ok nha, nó sẽ không có nhật nữa, cái giống cái mẫu. And then select these and move them up there. And I'll do a loop cut through here, Control R, loop cut through there. Makes sense. I'll do a loop cut through here, Control R, loop cut through there. Makes a lot of sense. Maybe I want đặt một cái bớt cắt ở đây để cho nó có mài lìa. Mình thoát sao không cắt nữa ta? Mẹ, hình như sẽ làm sai cái rồi. cut through there. I can then select these and move them up there. Ok. And I'll do loop cut through here, Control Control R. Nó sẽ là như thế này nè. Control R. What? Má sao không cắt nữa? Sư làm sao gì chứ? Hay là mình phải chọn hết cái này? Control R. Nè. R, loop cut through there. Makes a lot of sense. And I'll do putting that into two there. I can then select these and move them up there. And I'll do that into two. Just take this triangle at the end fairly easily. You can see the end there isn't a complete point. Putting that into two there. I can then select these and move them up there. And I'll do a loop cut through here. Control Hay là siêu cắt bị sai ta? R. Control R nè. Má Control không đâu. Control. Má tay luôn. Nè phát. Nét một cú siêu tay. Thôi siêu cắt thủ công đi. Rồi nha, mình cắt thủ công nha. Ok, đây đi. Phú. Loop cut through there. Makes a lot of sense. Maybe I want some more points across here, so Control B to bevel. So just normal Control B this time. And you can see I'm để cho nó roughly tròn there. hơn. Đó. Đó, nó tròn rồi đó. Mình sẽ tạo nhiều điểm hơn. Bạn một xem có mấy lắc không? Cái của siêu hơi lắc hết. Say maybe another loop cut across here. Cắt gì cắt thôi. Mày đại đi. Đấy. Là nói nhiều món đồ thủ công luôn. Curve it off a little bit better. Not that I need to move these ones on the inside here. Maybe a Mình little sẽ bit of chỉnh cái điều thickness lại. there. And Cho nó gọn gàng. Ok. Into gear, I'm on a fast lane, burning the feeling, city lights are playing hide and seek. Hear me calling, no destination. Go on kissing my cheeks, don't
Cái này nó hơi xa. Mình sẽ cho cái nít này nó dày thêm xíu để cho nó mềm á. Hình cho bay. Đây không được rồi. Đúng thế. Cassie xem một like nhé, thank you. Thế là mày nha. Cái này cho nó xuống xíu. Rồi, ok. Đó. And I'll scale these in a little bit. Rồi. Just even though sure they are stuck together. Bây giờ. The y-axis here, so I can. Bây giờ làm sao cho nó dày nhá. Nè, cái của cái mình là miếng mỏng mới thôi. Bây giờ mình phải làm sao cho nó dày qua hai bên vậy. Cái làm tốt nha. Đó. Cái của mình này rất là mỏng. Làm sao mà cho nó thành 3D. Nói mới là vấn đề. It'd be useful to have a mirror going across the y-axis here, so I can my shape, select all my faces or vertices, it doesn't matter, to top view now, and my object origin is here, so I'll need to G then Y to move that out, so it will mirror along the y-axis with the object origin there. I can just tick the Y here, and we should see that appear there, and I can. Mình sẽ làm cho nó dày đây nha. Nó không làm sao cho mình ra đó. Bắt đây. Nó bỏ cái space mode lên. Cho nó nhích qua đây xíu. Đó, xong rồi tắt thêm một cái nữa. Nó sẽ như thế này. Đúng chưa là? Đúng rồi. Select the very Mình sẽ going all the way around, and then extrude outwards in the y-axis to bring them along. wow. Mình sẽ tích cái bì nha. Holy shit. Rồi mình sẽ lấy cái bì, mình sẽ tích cái bì. Nào. Nó lấy hết cái bì nè. Sẽ không biết có sốt tích nào nè. Thế chân tay giật hơi lâu ạ. Đó. Từ sẽ chiều ra. Trục nó là trục X. Đúng không? Thì chứ. Trục A. Ok á. Này mấy giày đây mẹ. Được không? Ok ngon. And then it's a case of adapting the shape and the blade. So Hình như sẽ làm hơi from quá. here down to here. Vậy dữ rồi. Ok đẹp luôn. That's using control click for the shortest path. I can GG to edge slide those in. Chúng ta sẽ cho cái vì nó mỏng lại. Rồi. Cái này nữa. Như thế này nhờ. Xong rồi mình sẽ cho nó nhỏ thôi.
Hình như sẽ làm sai cái gì đó. In control click for the shortest path. À, GG to edge. là chọn từ miền này thôi. Cao giữa không chọn. Ok. Này. Ok. Mình sẽ cho nó mọc mày nha. Ok. Không biết có mọc hơn chưa? I'm on a fast lane, burning the feeling, city lights are playing hide and seek. Hear me calling, no destination. Go on kissing my cheeks, don't fight the urge. Follow my lead. Sao mà Full throttle, make it double. Blur the line in gold and pearl and rose. hình như nè. Ê sao sai nhờ? Just wanna make my life a blast. Will it be all gone? Will I still hold on till the Tại sao này học ha? eyes I see the glow? Pi và Slide trục those in. Z. I'm in the driver's seat, pedal Đúng rồi nè. feel the gasoline in my veins. Come to the fore, can't stop the run. Mốt thứ hai. Mốt thứ hai đúng rồi. Catch me if you Nè cái này đúng rồi nè. catch me if you can. And make it a blade. Need to do the same up the top here actually with this one here. GG. Slide that in. okay. You get a point there as well. Để xin lỗi ha. Shift the road, no excuses where my heart wants to go. Get risky, get speedy, and that's what I Đây want. nào. And break how I like it. Sao cũng hiểu rồi. Nhưng mà tại sao làm được vậy ta? Moved on, but I'm You might need to edge slip here. That's Control using control click. click for the shortest. What? Hay là mà control hãy. Go. Nè, tại sao bị vậy? Hay là siêu môn bỏ cái gì ra? reach the sky. It's who I really am. Không, cô bỏ cái này luôn. Nè, mấy con vật này nè. Đó, tự nhiên bị hở miếng. Nó tự nhiên bị hở cầm ra. Thế là thế nào? Path. And I can GG to edge Hai lần truy à? slide. À. Không, của mày à. Một nè. Hai. Má ngộ đỉnh vậy. Goes in and make it a Ah. blade. Need to do the same up the top here actually with this one. And for the shortest path. And I can GG to edge slide. Được rồi nha. Cái này nó complete với nhau. Kick into gear, I'm on a fast lane. Rồi, siêu biết rồi. Lights are playing hide and seek. Hear me calling, no destination. Anh ok số dân. Don't fight the urge, follow my lead. Full throttle, make it double. Blur the line in gold and pearl and rose. Mẹ phải nên bị ngột ta. I just wanna make my life a blast. Will it be Hay là xin sai thế gì nhờ? will I still hold on till the sunrise? I see the glow. I'm in À, the driver's seat, pedal down to the floor. tại sao lại ở giữa? In my veins, come to the fore, can't stop the rush. I'll push it Slide those in Đó, and catch me if you can. lấy vẻ nó phải từ bên này nè. Nó chiếu vô. Chứ cái này là bự kia. Chứ cái này là bự ở trong nó kéo ra rồi. Catch me if you can. Thrill and adrenaline's the life that I choose. Shift the road, no excuses where my heart
Sao mày sai gì sao? That's what I want, gas and brake how I like it. No one can pull me down. So good, I should have moved, À, hình như đúng rồi nè. but I'm holding on. Đúng rồi nè. Vãi. Wake up to that voice at night, asking where do Rồi nè. Ôi rồi. but memories sound so loud. A part of me was Nè. yesterday. I know Ok, hơi về lõ xíu. I didn't reach the sky. It's who I Rồi. I'm in the driver's seat, pedal down to the floor. Feel the gas Rồi, gà nè. come to the fork. Mình sẽ tắt cho nó cái lưỡi. I'll push it to the max. Như thế này. Catch me if you can. Cái lưỡi hơi mỏng luôn nè. Catch me if you can. And make it a blade. Need to do the same up the top here actually with this one. Yeah. GG. Slide that in. Rồi, chúng ta hãy cho cái này mỏng lên. Không mỏng xuống chứ. Rồi, cái này và cái này. Cho nó mỏng vô nha. Vãi à. À rồi. Mày ơi, anh là nhiều rich quá. Hình như xin mới làm sai cái đi trên này. Làm mau thiệt chứ. Kick into gear, I'm on Hình như xin làm sai đó. feeling. City lights are playing hide and seek. Hear me calling. Point there as well. The wide apple way. That should hopefully be a straight. I want to mirror to my object origin. An X and move that across off. Pause the video and have a go at that. If you like the style of learning, you might be interested. Ok. Trouble make it shuffle. I just wanna make Chúng ta sẽ mài cái lỗ cái nơi nặng hơn nhé. it all gone. Will I still hold on? Đó. Rise, I see the glow. I'm in the driver's seat, pedal down to the floor. Mình nghĩ khó thiệt sự. In my veins, come to the fork, it's off the rush. Mẹ nè, nào vinh ngoài tròn. Catch me if you can. Thế này nè. Đó. Rồi đây siêu bỏ đi mấy gì. Adrenaline's the life that I choose. Đó, đẹp luôn. Excuses where my heart wants to Ok nha. Rồi mình sẽ tạo một cái lưỡi nữa. break how I like it. No Rồi mình sẽ di chuyển cái này. good. À, I should have moved, nè. but I'm holding on till I'm gone. Mất nè. One of my courses, or if you're dreaming of a career Hai bà chị in nào 3D nha. art, my 8-week intensive program to indie studio ready in just 2 months. Leo You'll and learn down. essential skills, build up a strong portfolio. Control B. Mirror in the X. Okay. These ones a little bit wider. So G them. Reach the sky. Okay, so that's the way I would create it. I think it's a nice simple way and fairly quick. So the next task then is to mirror this across to the other side over here. That should hopefully be a straightforward task. Pause the video and have a go at that. À. Okay, À, bây giờ bài. Catch me if you can. Mình sẽ di chuyển cái này qua kia. If you can. Đó. Rồi mình sẽ di chuyển qua bên đây. Từ từ. Đó, di chuyển nó qua đây. Sau đó mình sẽ copy hình vẽ nữa. Đó thì chúng mình sẽ copy còn lại. Đó, hợp lý không? Nói cái này có mặt vị rồi nè. Mirror play đã. Siêu không biết cái đó làm sao. Kick into gear, I'm on a fast lane. Burning the feeling, city lights are playing hide and seek. Hear me calling. Cái này apply chưa? Go on kissing my cheeks, don't fight the urge. Follow my lead. Rồi. okay, so I want to go to my G then X. 2 months.
straightforward. You just have to apply the mirror in Thế the nào, thế nào, thế x-axis. nào. And in fact, there's ready. You just have to Apply nè. apply the mirror in the x-axis. And in fact, in order to adjust them asymmetrically. But we can keep Okay. the y-axis going across here. So for my original here, I need to add another mirror Mirror. modifier. So mirror. And keep the y. And turn off Là thêm một cái nữa. Feel the gasoline in my veins come to the fore. the y here. So this one is an x and z mirror. So it's doing cross here. So for my original here, Object more. Rồi, ok. Làm thêm một cái mirror nữa. Rồi, như thế này. I need to add another mirror modifier. So mirror. And I Nhiều want to cái keep the trục y đây. and turn off the Thì y trục here. đây ở dưới. Bỏ trục quay ở trên. Là như thế này. Rồi, ok. So this one is an x and z mirror. Ok, So it's ok, going ok. across here and up and down. This one is going in and out. So I can now apply this mirror, and then I can Apply. go in and start. Đây, apply nó đi thôi. Sẽ những chưa hiểu cái apply này đâu. Making those notches. So, for example, this area down here, I can press Ctrl B to bevel that. I can then delete those faces. It is a tiny bit awkward with a mirror. You just go into vertex mode, E to extrude and À, Y ok. until that sticks together. Oh, Là mình sẽ xóa cái trục. À. Ra là thế, ok, sẽ hiểu rồi. Một cái là container mâu thuẫn. Đúng thế. Chỉ xóa siêu không stream thôi. Chơi game game rồi giờ chúng ta học lên được. Đúng thế. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xóa cái mặt này á. Có xóa chưa? What? Ok. Hình như không phải cái này. Tiếp tục kiến thức. Chuyển sang AutoCAD. AutoCAD là gì hả? I've got to go into I can then delete those faces. Example, this area. Control B. I can press Ctrl B to bevel that. Tức là suy chưa hiểu Control B là cái gì? Control B. Là miếng nhẹ hơi nhiều nha. Mình như phải cái này mới đúng nè. Đó, con người nó khỏe. Chị không biết cái đó. Cái đó có ngầu không? Từ từ nha. Control B. Mai sao Control B không bị theo ấy kìa. Là một đoạn chia làm hai. Nhưng mà sao siêu Control B không được? Nè. Sao Control B không được á? À. Mình làm sai cái gì ta? I can then, so for example, Là một mặt kia không phải Victor. Ok. this area down here, I can press Ctrl B to bevel that. So for it, and then I can go. Cái này nhỏ. Control B. Rồi xong bây giờ nó lại này hành dụng kỳ lạ. Chị phải biết cày nó đúng không? Được rồi.
Sao không biết được? Nani? Thế nó nhẹ dưới hả? This area tiny bit awkward with a mirror. You just go into vertex mode, E to extrude in the Y until that awkward with a mirror. B to bevel that. I can then delete those faces. It is a tiny bit awkward with and press Control B to bevel that. So, for example, this area down here, I can press Control B to bevel that. I can then delete those faces. Vậy rồi đó. Nó thể nhiều quá. Anh cho bi nè. Mấy mày cũng không được luôn. Mới học này là phải nào vẫn nên hết chứ. Vậy thì thôi. Tụi bay sẽ đến bên đâu nữa. It is a type until that, and then I can go and we've got ourselves a notch. We can just zoom in here. Make sure my merge verts is on. Select this one, GG to edge slide, and then this one I can just go to front view. Anh cho bay. Control B to bevel. Ok, cho nó thật lại một lần nữa nha. Nhấn vào đây. Mode nào? Cái này mode mấy? Mode 1. Mình thế. Là mau. Là mau thì chứ. Anh cho bay nè. Là mau. Làm như clip vào được với mà. Nó đang làm như clip luôn. Nộm dịch thôi tí là phải hết. Để tập sao chúng ta làm luôn á. Má suy nghĩ là sẽ làm hơn cái mét này rồi. Mình mở qua cái này nha. Into edge mode, that one there, Control B to bevel. Actually, that's in exactly the same place as the other one. It would be better to have this one here, Control B to bevel. There we go. This time F. Rồi, mở qua khúc đó đi. The other side. Okay, so that's the hard. Rồi, làm cái tay cầm đi. The handle. Với khúc làm tay cầm. So there's the handle in the middle there. Pause the video and have a go at making that. Cái này quen lắm. Tôi phải lên siêu thử làm nha. Siêu thử làm cái tay cầm nhá. Cylinder. Một A7 nhập lại. Ok. Đây làm sao cái một mảnh đâu. Một cái mảnh mà giảm vertex á. Giảm vertex mặc ở đâu đây? Nè cái này nè. Cái này được không ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vậy là bây giờ mình mới số cả. Ok. Rồi số cặp nha. Chắc cái này sẽ làm được. S Z. Cho nó mỏng lại. Đó, nó sẽ một như thế này. G Z. Ê, máy sao nó méo ha. G Z. Đó, nó sẽ như thế này. Giống chưa, giống chưa? Còn cái này mới khó nè. Rồi đi sẽ thử làm nhá. Cái phong cây mới khó nè.
Hello Boa. Edit mode, please. Thì ok, mình sẽ làm cái khúc đầu tiên trước nha. Rồi cho nó lên nè. Giống chưa? Rồi bây giờ cái khúc này mới khó nè. Nó giật một. So this one's nice and straightforward. Làm sao rồi mới khúc nghe này ta? À đâu, Sylvie ơi. Sylvie ơi. Ok. Để sẽ sing ít rồi. Má cái này quên hoài luôn á. Northeast Runner. XTUZUZ. Nào, từ từ. Cái này nó nhỏ lắm. Yeah, Z. Rồi, nó như thế này đi. Mình sẽ tắt cái cấp nha. Control G nha. Một bây giờ. Shit nè. Không phải xếp G luôn. G. Mãi. See what is say more? Chọn cái này. Kéo lên. Mẹ khó thế. Shift Z nè. Đó, kéo lên như thế này. Rồi. Mình sẽ cho nó mẹ lại. Mẹ giờ làm sao cho nó biết lại ta. Yeah. Ok, rồi. Rồi, sẽ biết rồi. Thành chưa rồi. Vậy. Má sao có một mặt đi. Này. Sao cắt có một mặt vậy? Tôi phải cắt hết chứ. Bây giờ siêu có cắt hết. Giảm xuống xíu. Đó. Như thế này. Đây từ lời hồi mình để mình coi hướng dẫn nè. Rồi đúng rồi nè. So start with. So bit position. Thin to start with. Mình nạp đây trong trước à. So do some loop. Top of the handle and here. Base handle there, and then interface mode, select my face loop, so alt left click on one of the lines, across the loop I want. Nghĩa là nếu giờ là bị sai, mình sẽ kéo cái này lên cao xíu. Mát. Hết mát nữa rồi. Đây là phần mới. Cái này bị sai rồi. Là phần mới. Phần chỗ nè. Ok quá chỗ không? Rồi bây giờ về sai nhá. Sai cái này. Cho thóc xuống này. Lết cho nó dài ra. Hiện giờ sẽ chơi tiếp đi nhá. Nghe nó cũng hay.
Mà siêu sợ nghiệp lắm. Đó, như này đúng không? Là phải cao hơn xíu. Ok, đút vi giữa luôn. Đó. My face loop, so Alt left click. Không chọn thêm điều. Vãi. Từ từ. Mẹ. Mày phải kể đi. Got one of the lines Mày mà sao là biết cột này nhá. And here, and then interface mode, select my face handle there, and then into top of the hand and extrude things out as I need. So Look good. I'll do some loop cuts up here for the top of the handle, and here, face handle there, and then interface mode, select my face loop, so Alt left click on one of the lines. Bây giờ mình sẽ tạo một vài vết cắt nha. Control R. Đó, đây, một cái. Rồi. Thêm cái nữa. Thêm cái nữa ở đây. Rồi, giờ thêm cái nữa dưới này. Ok. Control đây. Mình sẽ chọn hết mấy cái mặt này nhá. Phải đó, chứ. Đó, mình sẽ chọn hết cái mặt này. Thế là mình đang ngồi để xem nhá. Welcome. Lines going across the loop I want to select, and Alt E to extrude. Chưa lâu nè bò. Normal side. Đây. Hơi béo rồi. Ok. Đây cũng được quá chứ. Ok, quá đẹp luôn. Bring them out like so. That looks about right. Go into edit mode, into X-ray mode, and just move these in. So G then X moves. Go into edit mode, but I'm using the wrong blade. Let's use the ones that I actually made over here. And the blades themselves. Go into edit mode. Click vô cái lưỡi kiếm. Massage click nè. Đây. Rồi, sao nữa? Di chuyển nó sao? Chuyển nhìn safe. Mode and just move these in. So G then X. Edit mode. Go into edit mode, into X-ray mode, and just move these in. So G then X. Má ơi, chụp ngón tay à. No. Not cái tay trời đang bay. DJ á thôi á. Má cái này như siêu không kính nè. Mấy tích tướng ở đây à? Hay là siêu ấn sai ta? Từ từ nha. Đấy. Rồi, go nào. Mình sẽ di chuyển nó xa xíu. Thôi bỏ đi. Má thôi đẹp đi.
Khó thì chứ. One as well, G the next, move that across. You can overlap it slightly, Tức là by scaling it up and just have a slight over. Or you can overlap it slightly. mấy shape nó lắc nó nổ. Lắc nó nổ cái là xong luôn. Oh. Exhale. Control A. Không, hình như là Shift A. Không, hình như là Alt A. Má, không biết luôn. Hồ luôn á. Scaling it up and just have a slight overlap. That's absolutely fine to do that. A slight overlap might help it here. So I want about go to front view again. Tức là cái nút front view bên ngoài. Makes sense. So let's go to front view again and start. An lò ia. An lò ia nè. Xong rồi tiếp cái mới dày ra. Máy gì mà nhỏ á. Anh đánh mà còn nhỏ nữa. Ok. Cũng ok chứ. Rồi xong rồi mình sẽ đặt nút cut ở đây. Mà cái đúng nè. Rồi đây coi nha. Making our edits here. So I want about 5 cuts there. 5 cut. The top one, I'll extrude it. 1, 2, 3, 4, 5. Thêm cái nữa. Ok. Sắp có đi chơi rồi. Làm cho mấy mình chơi đó. Mấy con mình 2 tiếng. Rồi. Oh, e. Cho nó dày ra. Ok. Normals. The bottom one the same. Cái này bao nhiêu lớn hơn xíu. Bigger. And I've made Lớn hơn hề. Đó nha. Ok. Chuyển luôn. Không mà siêu phối hợp và nhiều cái á. Nè cái này khó nè. strap type things here just by selecting the leveling and using the wheel of my mouse to create an extra cut. And then selecting the inside ones. I can change my transform pivot point Cái này là cái gì to siêu không biết luôn á. individual origins, then I can Từ từ nha, để siêu nhỏ nữa. Nốt AI biết đúng. Shape nè. Nó chọn mai thái bì nè. Mai thái bì như thế này. Rồi mình sẽ Ctrl B. Chào nó như thế này. Nó cộng thêm nút cut nha. Rồi ok chọn cái giữa. transform Chọn mấy cái nút cut ở giữa. Nút cut chứ. Rồi cái là individual. Sau đó là mình sẽ chọn E hả? Hay là S? pivot point Individual to rồi. individual origins, then I can scale them down. They'll all come in S. like Hình như sẽ chọn sai mode. Mode này mode 2 đúng rồi. point to individual origins, then I can scale them. I can change my transform pivot point to Individual. individual origin. And using Cái này the đúng wheel rồi of my nè. mouse to create an extra cut. And then Rồi. inside ones, I can change my transform Individual đúng rồi. individual origin. Đó.
Hay là sẽ select resize ta? Then I can Scale là them S đúng down, rồi. and they'll all Đây nè. Đưa like ngon. Ê, bọn nó có bị dữ thế. What the heck? Đây thì xóa cái gió rồi. Rồi nhá. Lỗi. À. What the heck? What the heck? Cái giống gì thế? Để xin xóa rồi. Được không? Đây là CPU nha. Làm sao xóa cái kia này ta? Lờ mèo. Má nhiều phải xóa bằng tay. Đó, gì nữa đó. No. Hello. Mẹ nào không có tác dụng. Mẹ có ổn nè. Ha, nhập. Wait. Thế nhưng mà giống rồi nè. Thành phẩm của chúng ta hôm nay. Mẹ, tự hào quá mình ơi. Nào á, liền luôn. Được không? Bé được luôn, quá được luôn. Ôi. Đó, đẹp quá đẹp phải đúng không? all come in like so. There's a few tiny bevels and things like that, so Okay. I can go in and adapt these. So edge GG. mode, GG. Ủa, GG là hai cái khác nhau không? Đó. Ra là thế. Đó. Wow, đẹp vãi. Được đó. GG nè. Ok, cũng được. Cũng được phải chứ. Ok, nút GG. Chị rất là thích GG. Ok đó. Để xin chọn cái này nhỏ hơn được ta. Không, vạch này. Và rồi cái này. Bevel. This one will like that. And now X to dissolve. Two notches around the place. So if you haven't already, have a think about how I did that. Má, nó bít nước à. Tìm ok. Để coi có phép nhiều nha. Bây giờ mình sẽ tắt cái bít cắt à. Cho cái em nó bị xước nè. Là video quất bị xước nè. Thành cho R, ok. Couple of loop cuts. I can do a little bit of rotation. Oh, back to
bounding block center, and then some rotation. Just to make the axe a little bit wobbly, I might scale in the Z as well. I quite like a little bit of variation. Into vertex mode, select a vertex, control B to bevel vertex. Anh là tốt đi à. Để đi giúp cái đầu nè. Rồi đầu tiên là cứ hai cái nút kết trước. Control R. Hai cái. Rồi. Ok. Cho nó miếng mỡ xíu ha. Wow. Ê, đẹp vậy. Đẹp vậy không? Ok chứ. Just to make the axe a little bit wobbly, I might scale in the Z as well. À, ok. Sao không scale được? Chắc là mình đọc như vậy. Mà thôi kệ đi. Đó. Rồi rồi nó đẹp. Nè pin. I quite like a bit of variation. Nào pin là ra đọc episode nè. Into vertex mode, select the vertex. Control B. To bevel vertex. Vertex. Control B. Cái nút Control B có siêu mỹ gì ta? Vertex là đúng rồi nè. Now this is interesting. When I'm scaling up, it's going at an angle like that. Sao vậy ta? Từ từ nhá. Control B. Nè B rồi nè. Như vậy sao nữa? Why it's beveling so thin rather than nice and wide like this. Well, I'll undo that. Let's go to object mode. I need to press Control A to apply the scale. I'll just quickly show you. I press N on my keyboard, go to item. See the scale is non-uniform. Đó, cái này là không đều nè. Rồi, ok. Chúng ta sẽ scale ra cho nó đều nhá. Mấy con thấy cái này không? Mấy cái số này nó không đều nè. Bây giờ mình sẽ làm cho nó đều nhé. Control E. Scale ok. Nó đều quá rồi đó. Rồi tiếp theo nữa sao siêu biết. So Control A, apply the scale. You can see it's all back to 1. Press Enter. Into edit mode. Control Shift B for bevel. Vãi, Control Shift mới ra. Rồi để coi nhé. Control Shift B thử nha. Control Shift B. Nữa nè. Oh my god. Use the wheel of my mouse to get rid of that extra one there. And I've got myself a notch. Ok, con biết nó It's a mày. little bit weird though. It does work from... Rồi, để siêu chụp cái bên lộn nha. Ok. Ê, từ từ. Mấy cái này fake vậy. Không. Cái này phải xóa ra ta. That into edit mode, Control Shift B for bevel. Use the wheel of my mouse to get rid of that extra. Use the wheel. Anh như siêu thấy kệ này. Rồi này làm lại nha. Rồi, Control Shift B. Rồi, đúng con vô. Ok. Anh sẽ không cái vết lõm như thế này. Ok, cũng được.
Đúng rồi, sẽ dùng Ctrl Z nhiều vãi. Rồi ok nhá, như thế này nhá. Cho cái này lõm một xíu đi. Ok. Và một phần lõm nữa. One there. See, it's actually a single face, so it's rendering it as triangles. Well, Rồi, mình đã GG tắt to rồi. slide that one to make it. Thêm một cái dưới nữa. And this one. Ok, thêm một cái dưới nữa. Control Shift me. Yeah. Ok. Rồi mình sẽ thay đổi một xíu. Ngon luôn. Em sao nhìn nó không giống bớt lỏng lắm nha. Thôi cũng giống đi ha. Giống đi ha. Thế là 21 đây xem nha. Để xem một like, thank you. Mà cái tay cầm nó hơi béo. Mày sẽ cho nó nhỏ xuống được ta. Z nào. Rồi. S. Theo trục X. Theo trục X. Ok cũng được. Đó. Còn mình thấy này ấm quá. Nào lại nha. What the heck? Ok. Shift. Nào đây là S nè. Shift. X. Shift A nhờ. Shift A. Không phải Shift A đâu. Shift Z. Không phải Shift Z. À đúng rồi, Shift Z nè. Đó, thêm kêu thanh nhá. Skill nào phải trước rồi, skill ra. Scale cho ok mà dài. Nhưng mà sẽ scale ok mẹ. Mày có thấy ok không? Đẹp vãi. Down slightly to there. And we've got a couple of notches there. And there we have it. A fun looking. There's probably a few adjustments and edits I could do, đó. so I'll probably go in. Có cái lưỡi liềm phải bận chưa? Để xin cho cái lưỡi liềm nhặt này. Đó, đẹp luôn. Đẹp luôn. Dữ dằn gì trời. Wow, siêu sắc đâu mấy á. Không được ha. Một cái tấm vào. Rồi nè. X này 90 nè. Đấy. Từ một cái tấm này. Từ một cái tấm này mà nó ra cái này. Wow. Mới học đầu tiên có vẻ ok chứ. Em tí mẹ. Em tí mẹ để siêu coi nha. Control Shift me. Muốn mẹ này để siêu thử mẹ nha. Hey, đâu nè. Nó ok.
Rồi. Thành cho ship mày. Hay quá, đang có nhu cầu đây. Xin nhu cầu gì? Hay là bầu diễn protest nhờ? Không biết xin được có phải không? Thôi thế này đi nhá. Giúp mắt thực lực của ship có thế này thôi. Ok không? Mai mình muốn mở khóa học bên nữa mới được. Ok, chặt cho nó thấp xuống. Bây giờ Giang sẽ chặt cho cái đầu này thấp xuống nha. Ok. Đừng biết phải là tên chứ. Thông tin khó quá, phải từ từ. Phải từ từ. Này, xíu 11 cc nè. Ngon luôn. Giờ này ra chiến trường là ngon luôn. Ok không? Được chưa? Quá đẹp luôn. Rồi, anh ấy sẽ nhồi cái này xuống. Ok không, mày bảo? Mình làm có mỏng thôi. Quá đẹp. Điều này là điều vậy. Anh đẹp thế mà. Đây nha đó. Đẹp không? Em quá đi chưa safe. Ok no. Quá đẹp luôn. Mấy sim nữa siêu quái. Nếu mà mấy tụi mình thích á thì mai mốt sẽ stream thêm nhiều nhá. Cảm ơn mấy người nè. Rồi bây giờ siêu sẽ tắt stream này. Vô stream Valorant nha. Bye bye mấy con ạ. Cha siêu xin một like nhé, thank you. Vô sub cho siêu nữa, thank you. Đẹp tấm hình coi.